Đây là bộ Servo Amplifier Fanuc, model là A06B-6058-H323, đang báo lỗi HC. Đang báo lỗi HC. Trên màn hình báo lỗi 414 Servo A5 XPZ Acid Detector Errors. Sau đây tôi sẽ tháo bộ này ra để kiểm tra sửa chữa. Đây, bộ Servo Amplifier ban trục báo lỗi HC. Sau khi đã sửa chữa xong nên đèn rất đi bình thường. Rất đi bình thường, không báo lỗi gì. Sau đây tôi sẽ tiến hành test job điều khiển các trục XYZ X này. Này, động cơ đây. Đây, quay trục X nhá. Đây, quay ngược lại đây. Y này. Mình là động cơ trong này. Chân này. Z này. Z đây. Ok, rất êm. Bộ Servo Fanuc 3 trục lỗi HC đã ok.